hiền hòa không kiêu mạn, sống dễ dàng tri tôn, thanh đạm không rộn ràng, luôn căn luôn trong sáng, trí tuệ càng hiển minh, chuyên cần không quyên niệm, không làm việc ác nhỏ mà bằng trí hiền chế, nguyện thái bình an lạc, nguyện tất cả sinh linh tròn đầy mùa khô mạnh, chúng sanh dù yếu mạnh, lớn nhỏ hoặc trung bình, thơm cao công đồng đẳng, thế tại chúng hữu tình, lòng từ không phân biệt, hữu hình hóa vô hình, đã sinh hoặc chưa sinh, gần xa không kể xiết, nguyện tất cả sinh linh tròn đầy muôn vô ngàn, đừng lừa đảo lẫn nhau, chớ mơ màng điều gì, đừng mong ai đau khổ vì tâm niệm sân si, hoặc vì nuôi oan thương, như mẹ giàu tình thương, suốt đời lo che chở đứa con một của mình, hoài vang tâm vô lượng, đến tất cả sinh linh từ bi giao cùng khắp cả thế gian, khổ ai trên dưới và quanh mình, không nghe mọi oan trái, không thường dân oán thù, khi đi đứng ngồi nằm, bao giờ còn thức tỉnh, giữ niệm từ bi này, thân tâm thường thanh tịnh, và mạng chính là đây, ai xa ly kiến thù, giới hạnh nghiêm trì, đạt chánh trì viên mãn, không ai nhiễm dung trần,